tôi trần thịt bò nha các bạn nha. Chan nước vào này các bạn. Đấy. Khi các bạn buổi sáng mà được một tô này các bạn làm cho gia đình ăn thì phải nói rằng ngon lắm các bạn. Xin chào các bạn, hôm nay tôi giới thiệu với các bạn một món phở bò. Đây trước tiên mà nói thì gồm có phở bò thì có phải bánh phở này, thịt bò này và xương. Các bạn nhớ nha, nếu mà các bạn mua được xương bò thì nó sẽ ngon. Nhưng đây không mua được xương, tôi không mua được xương bò, tôi làm xương lợn các bạn nhé. Nguyên liệu thì có kèm theo như thế này. Đây là hạt tiêu sọ này, hạt mùi này, đây là trần bì này, đây là đinh hương này, đường phèn này. Đây là mì chính. Và đây là hạt nêm và muối, nước mắm. Kèm theo nữa là các cái phụ gia nó là hành tây này, hành lá này, hành khô này. Đây là quế này, hồi này, thảo quả này, gừng này và ớt này, chanh và rau sống nha các bạn nhá. Các bạn nhớ là làm cái món phở bò này thì nó cũng có nhiều các cái phụ kiện kèm theo. Cho nên làm đến đâu tôi sẽ giới thiệu với các bạn nha. Nếu nói liền một lúc các bạn có thể là không nhớ được hết. Các bạn nhớ là cái này ta cũng phải đem nướng này. Đấy. Gừng ta cũng phải đem nướng này. Đấy. Hành khô này. Thế và trần bì này, hạt mùi với cả tiêu sọ là ta phải đem rang. Với cả đinh hương. Trong đó có cả hồi quế này, thảo quả này. Ta rang hết xong người ta mới đóng vào một cái túi. Đấy, ta đóng vào túi thì rõ ràng ta đun thì nó mới bã nó không ra các bạn nhé. Khi ta đun được một thời gian, ví dụ như chẳng hạn ta đun được vào khoảng độ nửa tiếng thì ta cho các cái bã nó ra. Thì ta chỉ lấy hương vị thôi, còn ta không thể nào lấy bã được. Bây giờ trước tiên mà làm cái này thì tôi phải đi trần cái xương này nhá và chẻ các cái ống này ra. Đấy, đập dập cái này và chẻ cái này ra. Sau đó tôi đem tôi trần đi cho nó tẩy hôi đi nhá các bạn nhá. Xong tôi cho vào nồi tôi ninh. Đây nhá, tôi đã trần xương sạch rồi, rửa sạch rồi. Tôi cho nước vào đây để mang lên đây để ta ninh xương nhá. Rồi. Khi nào các bạn nhớ là nước mà nó lăn tăn là bạn phải cho nhỏ lửa đấy nhá các bạn nhá. Không lên cho to lửa, nếu các bạn cho to lửa là nó đục. Đục nước là nó chỉ có mùi gây chứ không còn cái vị thơm gì cả. Trong lúc mà đun này thì tôi nướng gừng nha các bạn nhá. Đây ta nướng củ gừng vào đây, xong ta đi rửa sạch, cạo sạch. Đây, ta nướng gừng vào đây. Đây tôi đã nướng gừng nhá, nướng gừng đã xong rồi đây. Bây giờ tôi cho ra để tôi nướng hành tây nhá. Đó. Tôi sẽ để ở đây, xong ta phải rửa sạch, cạo sạch đấy nhá các bạn nhá. Đây các bạn nướng hành tây. Sau đó ta phải cạo sạch vỏ nhá. Rửa sạch và cạo sạch. Như thế là được rồi các bạn ạ. Tôi cho vào đĩa nha. Để tôi mang đi rửa. Đấy. Bây giờ tôi nướng nốt hành khô. Đây các bạn nhớ là khi xương sôi là các bạn phải cho nhỏ lửa, không được cho to lửa. Các bạn nhớ phải mở vung để hớt bọt nha. Chỉ cho lăn tăn thôi. Đây tôi nướng hành khô. Đấy các bạn trần nó đi cái thì cái xương của nó cũng thơm. Nó tẩy hôi bằng nước gừng rồi mà. Bây giờ chỉ có là ta đun lên đến đâu là có bọt là ta phải hớt bọt. Đấy, hành khô tôi đã nướng cháy đen ra rồi. Bây giờ tôi bỏ ra nha các bạn nha. Nóng lắm. Đã bỏ ở đây để xong ta đi ta rửa. Như vậy là tôi đã nướng xong hành khô và gừng và hành tây. Bây giờ tôi chỉ cho nhỏ lửa thôi nhá. Tôi không đậy vung nữa. Xong tí nữa tôi mới vào tôi mới hớt bọt nhá. Tôi chỉ cho lửa nhỏ nhom nhem thôi. Không được cho to lửa nữa. Đấy. Bây giờ tôi sẽ đi
bóc vỏ và rửa cho nó sạch nha. Các bạn nhớ là tôi đã rửa sạch rồi. Bây giờ tôi còn cái vỏ hành khô nào tôi bóc lốt ra nhá. Xong tôi đập dập thôi. Còn hành tây thì ta phải thái. Xong ta cho trong túi nhá. Đấy, hành ta đã nướng nhá, ta đã sạch rồi. Rửa cái nào là chóc chóc hết rồi. Bây giờ tôi chỉ có đập cái này cho nó dập ra thôi. Đấy. Tôi đập dập lốt cả gừng. Đấy, các bạn chỉ đập dập thôi nhá. Đây, hành tây này nướng rồi. Bây giờ ta phải thái. Ta thái xong ta cũng bọc vào túi nhá. Đấy, ta thái nó ra. Sau đó ta phải bọc vào túi nhá các bạn. Ta không cho bã nó ra ngoài. Đây nhá, mảnh vải rất sạch nhá. Đã được giặt sạch rồi các bạn ạ. Đó, bây giờ tôi phải cho vào đây. Sau đó tôi rang nốt cái món chân bì, mấy cái đinh hương, mấy tiêu sọ, mấy hạt mùi nhá. Xong tôi cho lốt vào đây. Tôi mới buộc lại các bạn. Xong ta cho vào xoong, ta linh. Vì hành tây này thì nó cũng quá là nhiều. Cho nên ta chỉ cho vừa phải thôi, ta không cho hết được một củ đâu. Đây, tôi cho hành tây. Các bạn nhớ nhá, khi đun là ta phải hớt bọt nhá. Đấy. Nó lăn tăn là bắt đầu bọt nó nổi lên là ta phải hớt. Các bạn nhớ nhá. Bây giờ tôi đun sôi lăn tăn rồi, tôi cũng phải đun thật nhỏ lửa các bạn. Và tôi hớt bọt liên tục để hớt cho nó trong nhá. Các bạn nhớ là phải đun trong vòng 4 tiếng nhá. Các bạn 4 đến 5 tiếng. Sau đó các bạn mới cho các cái gia vị vào. Các bạn cho vào xong lại đun tiếp vào khoảng độ 2 tiếng nữa các bạn. Thì các bạn mới vớt được cái bã ra nhá. Vì ta cho vào trong túi thôi thì các bạn chỉ việc nhấc cái miếng vải ra, ta buộc túm thôi mà. Các bạn nhớ thế này, khi mà các bạn đun sôi 4-5 tiếng là phải có bọt đến đâu các bạn phải hớt đến đó nhá. Đấy, hớt cho nó trong nước, cho nó ngon nước. Các bạn ơi, bây giờ tôi đã đun được coi như thế 4 tiếng rồi đấy các bạn. Bây giờ tôi bắc xuống để tôi rang tiêu hạt và mùi và trần bì nhá các bạn nhá, với cả đinh hương. Tôi rang xong tôi mới ngâm nước để cho ra nước các cái màu nó không hợp lý đi. Sau đó tôi để khô xong tôi mới bọc vào trong này để tôi mới cho vào trong nồi canh xương nhá các bạn nhá. Bây giờ tôi bắc xuống đã. Tôi chỉ đậy kênh thôi chứ không đậy vung hẳn. Vì linh xương là không nên đậy. Tôi cho chảo lên nhá. Thảo quả này, hồi này, quế này. Đấy, để tôi rang lên này. Rang cái này các bạn phải cho nhỏ lửa nhá các bạn nhá. Không lên cho to lửa, nếu to lửa là nó sẽ cháy mất. Tôi cho một ít hạt tiêu nguyên nhá, không giã đấy nhá. Và hạt mùi này, gọi là hạt tiêu sọ các bạn. Đây tôi cho chân bì. Cái chân bì các bạn cho quá một chút cũng được. Đinh hương các bạn cho vừa phải thôi. Các cái thảo quả này với những cái món này ta phải rang trước. Vì nó to, nó lâu chín hơn. Vì những cái nhỏ nó chín nhanh hơn. Thế cho nên là ta phải rang trước những cái món đấy để cho nó thơm. Dậy mùi thơm lên rồi ta mới cho những cái món hạt nhỏ vào. Các bạn ơi, được rồi, tôi bắc ra nhá, không cháy mất. Rồi. Đây, tôi cho lồi canh xương lên lại đun thật nhỏ lửa các bạn nhá. Tôi sẽ cho ra các cái gia vị rang này nhá vào nước này. Đấy, để ngâm vào đây 30 phút. Ngâm xong ta mới chặn nước ra. Xong ta để ráo xong ta mới bọc cho vào cả cái miếng vải túi đấy ta bọc nha.
Các bạn ơi, bây giờ là tôi ngâm đủ coi như 20 phút rồi nhá các bạn nhá. Bây giờ tôi lọc ra để cho nó ráo. Rồi. Đây, tôi để đây cho ráo xong rồi tôi đổ vào cái túi. Đây, tôi sẽ đổ tất cả gia vị này nhá, để vào trong cái túi. Rồi. Các bạn nhớ nhá, cho vào trong xoong nước để đun thì các bạn nhớ là ta sẽ đun tiếp trong vòng 3 tiếng nữa các bạn. Đây, tôi sẽ cho vào đây. Như vậy là tôi sẽ bọc kín được cái này rồi. Tôi cho vào trong này. Đây ta chỉ lấy hương vị nha các bạn nha. Các bạn ơi, trong lúc tôi đang linh xương thì tôi đem thái thịt bò nhá các bạn nha. Thịt bò ta phải thái thật mỏng các bạn. Đấy, các bạn nhớ nó phải thái thịt bò thật mỏng. Tôi đã thái xong thịt bò rồi đây. Đây, tôi để vào đây. Tôi sẽ thái hành nha. Các bạn nhá, ta thái thì cái đầu hành này ta để dài một chút nha. Đó. Đây, ta cho vào đây. Cái dài, cái ngắn các bạn ạ. Chứ không cứ rằng là phải là ngắn. Có lá hành thì ta cho ngắn thôi. Các bạn hãy nhớ là khi ta thái thịt xong thì cái mặt thớt ta phải đổi mặt thớt, xong ta phải lau khô nhá các bạn nhá. Hoặc rửa nhá. Ta phải đổi dao, vì dao kia ta thái thịt sống mà bây giờ ta thái hành là ta phải đổi dao. Đó, cho nên tại sao phải dùng con dao thái thịt riêng và thái hành riêng nhá. Rồi các bạn trộn lên cả hành dài và hành ngắn. Đây là rau nhá các bạn nhá. Đó, rau thơm này, rau húng với cả rau mùi. Các bạn bỏ một chút cái gốc của rau mùi đi. Đó. Ta ngắt nó vừa phải thôi. Đây, như thế này là ta trộn lên nha, vào trong mấy cái bát hành. Đấy, ta trộn đều lên. Trước khi thái thịt xong là ta phải đi rửa tay nhá, các bạn nhớ đấy. Vì ta thái thịt là đồ tươi, bây giờ đồ này là ta trần xong ta để lên trên chốc. Đấy, như vậy là nó đã đều rồi. Thế ta chỉ cho bát phở. Khi ta trần xong ta cho bát phở. Đây, ta trần bánh xong nhá. Bây giờ tôi thái một ít ớt các bạn. Để lên đĩa, bạn nào ăn ớt tươi thì ăn. Đây các bạn ơi, tôi đã đun được thêm 3 tiếng nữa rồi đây các bạn. Nếu mà nước đủ rồi thì các bạn thôi không cần phải cho thêm nước nữa. Mà nước ít quá thì các bạn hãy cho thêm nước nha. Bây giờ tôi cho một chút nước mắm nha các bạn nha. Đó. Tôi cho một chút hạt nêm này. Các bạn cho một chút đường phèn nhá. Các bạn chỉ cho vừa thôi, không cho nhiều quá. Tôi cho một chút mì chính các bạn. Tôi cho một chút muối gia vị này. Khi các bạn cho xong các bạn phải nếm thử nha các bạn nha. Nó phải vừa hợp lý. Làm sao để nó quyện được vào mấy bánh, làm sao cho nó hợp lý. Bây giờ tôi đi chân bánh các bạn ơi. Chân bánh phở nha các bạn nha. Đây các bạn, chân bánh phở chỉ vừa phải thôi. Các bạn hãy nhớ sau đó nó còn lở bung lên được. Đây tôi đã chân bánh rồi nha. Bây giờ tôi cho rau vào này. Đấy, tôi cho rau vào xong tôi mới trần thịt bò. Đây, tôi trần thịt bò nha các bạn nha. Đấy, tôi cho thịt bò vào. Chan nước vào này các bạn. Đấy. Phở là các bạn nhớ là phải cho quá nước một tí các bạn ạ. Tôi sẽ cho ra đây các bạn.
Rất là ngon các bạn ạ. Đây. Đây tôi làm xong rồi thì tôi sẽ đi thưởng thức nha các bạn nhá. Đây các bạn ơi, tôi đã làm xong một tô phở. Tô phở bò này trông rất hấp dẫn các bạn ạ. Bây giờ tôi mời các bạn thưởng thức với tôi nhá. Ôi, cái này phải có tí tương ớt vào đây, mấy tí chanh nữa. Tương ớt nguyên chất, cay các bạn chỉ cho vừa thôi nhá. Tôi phải dùng một tí chua chua này nữa. Đấy, hương vị nó hợp lý các bạn. Ui chà chà. Ngon lắm các bạn ạ. Nhưng bạn nào mà ăn thêm đậm thêm thì các bạn sẽ cho thêm nước mắm đây. Và bạn nào ăn giấm thêm mấy tỏi thì sẽ có giấm tỏi ở đây nhá các bạn nhá. Hương vị của phở rất dậy mùi các bạn ạ. Rất là ngon đấy. Nếu mà các bạn nào mà mua được xương bò ấy thì cái hương vị nó còn thơm hơn nữa. Bây giờ tôi không mua được thì tôi phải làm xương lợn các bạn nhé. Đúng là đặc trưng như phở Nam Định đấy các bạn. Tô phở này nếu mà các bạn làm không mất nhiều thời gian, nhưng mà các bạn chuẩn bị trước. Nước là phải đun chuẩn bị trước. Khi các bạn buổi sáng mà được một tô này các bạn làm cho gia đình ăn thì phải nói rằng ngon lắm các bạn. Các bạn có yêu cầu thì các bạn cứ đề nghị, chúng tôi sẽ rất vui lòng để làm tận tình theo yêu cầu của các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ tôi. Xin chân thành cảm ơn và chào tạm biệt.